Giữa chốn phồn hoa đô hội này, quyền quý nâng đỡ đào kép, vốn chỉ để mua vui. Chỉ riêng Thẩm Thanh Yến là ngoại lệ. Cậu là vị vua không ngai của Lê Viên Kinh Thành. Chỉ cần cậu bước lên sân khấu, đám vương tôn quý tộc bên dưới đều phải ngoan ngoãn, nước mắt lên nhìn, cung kính gọi một tiếng Thẩm ông chủ. Ngài xem, hôm nay Trương Bộ trưởng của Bộ Tài chính và Lý Cục trưởng Cục Diêm vụ vì tranh giành ghế đầu, xem ngài diễn ngày mai, suýt nữa thì động thủ ngoài kia đấy. Ông Phật Ngọc Bích Trương Bộ trưởng gửi đến, đem trả lại đi. Quy tắc của Thạch Mỗ tôi, không nhận quà cáp, không tiếp khách riêng. Lời vừa dứt, một tiếng rầm đinh tai vang lên, cửa phòng trang điểm bị đạp tung. Hai hàng lính vũ trang đầy đủ ập vào, báng súng nện xuống sàn gỗ, âm thanh chấn động đều tăm tắp. Thẩm ông chủ oai phong quá nhỉ. Quyền quý khắp thành cậu đều tránh mặt. Không biết Lục Mỗ tôi có lọt vào mắt xanh của cậu không? Binh mã của Lục Soái đã giày xéo nửa phương Bắc. Dĩ nhiên muốn gặp ai thì gặp. Chỉ e trốn hậu trường sặc mùi son phấn này làm vấy bẩn quân phục của Lục Soái. Ở phía sau không tiến. Tôi không ngại bẩn. Tôi nhắm trúng cậu rồi. Ra giá đi. Từ nay tôi muốn cậu chỉ phục vụ trên giường của phủ họ Lục. Trình Ngọc, anh quá quát rồi đấy. Tôi là người, không phải chiến mã anh mua bằng quân phí. Bên ngoài Quảng Hòa Lâu có hàng ngàn ánh mắt đang nhìn anh. Hôm nay anh dám đụng đến tôi, ngày mai ngòi bút trốn kinh thành này sẽ đâm nát xương sống anh. Ngòi bút sao? Thẩm Thanh Yến, có phải cậu ngự trên bệ ngọc quá lâu rồi không? Quên mất thời thế này do ai định đoạt rồi à? Hôm nay tôi không chỉ động đến cậu, mà tôi còn muốn toàn bộ người dân kinh thành này trơ mắt nhìn cậu bị tôi mang đi, mà không một ai dám ho hé nửa lời. Trương Bộ trưởng, Lý Cục trưởng, ngày thường các vị luôn miệng nói kính trọng, giờ lại trơ mắt nhìn hắn ngông cuồng vậy sao? Nhìn cho rõ chưa? Sự thanh cao của cậu, thể diện của cậu trước nòng súng của tôi chẳng đáng một xu. Thẩm Thanh Yến bị quẳng mạnh xuống chiếc giường rộng rãi êm ái. Lục Trình Ngọc, anh giết tôi đi, anh mà chạm vào tôi, hóa thành quỷ tôi cũng không tha cho anh. Thế thì làm quỷ của tôi đi. Ngay khoảnh khắc Lục Trình Ngọc cúi đầu toan cưỡng hôn, Thẩm Thanh Yến bỗng ngừng giãy giụa. Lục Trình Ngọc thoáng chững lại, cổ tay Thẩm Thanh Yến uốn cong một góc kỳ dị, thoát khỏi gọng kìm. Chẳng rõ từ lúc nào, đầu ngón tay cậu đã kẹp chặt một mảnh kính vỡ nhọn hoắt từ bàn trang điểm. Không mảy may chần chừ, Thẩm Thanh Yến vung tay đâm mảnh kính vỡ thẳng vào động mạch chủ trên cổ mình. Trong tình cảnh ngàn cân treo sợi tóc, Lục Trình Ngọc phản xạ đưa tay ra đỡ. Mảnh kính sắc lẹm xuyên thủng bàn tay của Lục Trình Ngọc. Máu tươi tức khắc tuôn trào, nhỏ ròng ròng xuống lớp áo lót trắng muốt của Thẩm Thanh Yến. Cảnh tượng kinh hãi tột độ. Hai người giằng co. Thẩm Thanh Yến sững sờ nhìn bàn tay rỉ máu của Lục Trình Ngọc. Lục Trình Ngọc phớt lờ bàn tay bị đâm xuyên qua, nắm chặt lấy mảnh kính đó, mặc cho máu tươi tuôn trào. Thẩm Thanh Yến vận bộ trường sam trắng muốt, yên vị trên ghế sofa cạnh cửa sổ, gương mặt hốc hác, ánh mắt vô hồn hướng ra bên ngoài. Cậu đã bị giam lỏng trọn vẹn 7 ngày trời. Lục Trình Ngọc đẩy cửa bước vào, hắn một tay bưng bát yến xào bốc khói nghi ngút, bước đến trước mặt Thẩm Thanh Yến. Ăn đi, cậu đã tuyệt thực 2 ngày rồi đấy. Tôi ra lệnh cho cậu ăn hết bát này. Cậu hoang tưởng nhịn đói đến chết là thoát khỏi tôi sao? Lục Soái đã không muốn tôi chết, vậy thì mỗi ngày cứ việc chứng kiến tôi khổ sở lay lắt như một cái xác không hồn đi. Đợi khi tôi cạn kiệt sinh lực,
Bộ da bọc xương này anh hoàn toàn có thể mang đi làm tiêu bản. Thẩm Thanh Yến, cậu thực sự nghĩ tôi không dám đày đọa cậu sao? Vì ý định đoạt. Lục Trình Ngọc nhìn khối băng lạnh lẽo vô tình trước mặt. Thứ hắn khao khát là một vị thần linh cao ngạo, bị kéo tuột khỏi bệ ngọc, chứ không phải ôm ấp một bộ hài cốt mất đi linh hồn. Thẩm Thanh Yến ngả lưng vào đầu giường, giữa cơn mơ màng, chợt nghe thấy tiếng cửa bị tông mạnh. Lục Trình Ngọc nồng nặc mùi rượu, loạng choạng bước vào, một tay ôm dịt lấy vùng bụng, dường như đang phải cắn răng chịu đựng. Một nỗi đau đớn cùng cực dội lên từ sâu thẳm. Anh phát điên cái gì thế? Thanh Yến, tôi đau quá, đau quá. Tên Diêm Vương sống giết người không chớp mắt ở Bắc Bình này, giờ khắc này lại thảm hại như một con chó hoang thoi thóp. Dựa vào đâu chứ? Dựa vào đâu mà cậu được đứng trên sân khấu thanh khiết, nhận sự tung hô của vạn người, còn tôi phải sống chui lủi dưới cống ngầm cả đời, đến tư cách của một người bình thường cũng không có. Lục Trình Ngọc, anh say rồi đấy, buông tôi ra. Lục Trình Ngọc bất thình lình chồm lên đè cậu xuống giường, khống chế Thẩm Thanh Yến gắt gao dưới thân. Nhưng hắn không hề giở trò xé y phục của cậu, mà đôi tay run lẩy bẩy tự phanh phui áo mình. Phơi bày phần cơ thể ướt đẫm mồ hôi lạnh. Chẳng phải cậu thấy tôi kinh tởm lắm sao? Hôm nay tôi sẽ cho cậu chiêm ngưỡng tỏ tường, rốt cuộc tôi là thứ quái thai gì. Lục Trình Ngọc tóm chặt lấy tay Thẩm Thanh Yến, kéo tuột xuống rồi ấn mạnh vào nơi đó. Một đặc điểm cấu tạo cơ thể tuyệt nhiên, không thể có ở nam giới, thứ là hiện thân cho sự nhục nhã và góc khuất sâu kín nhất trên cơ thể hắn. Hai mắt Thẩm Thanh Yến mở to hết cỡ, mọi dãy giụa bỗng chốc tê liệt hoàn toàn. Dòng máu trong huyết quản như chảy ngược. Cậu bàng hoàng tột độ nhìn Lục Trình Ngọc. Lục Trình Ngọc nhìn khuôn mặt chấn động tột cùng của Thẩm Thanh Yến, đột nhiên bật cười một nụ cười méo mó hơn cả khóc, chất chứa đầy sự giễu cợt bản thân và vụn vỡ. Hắn không hề nới lỏng tay Thẩm Thanh Yến, cái lại càng ra sức đè nghiến bàn tay cậu xuống. Đã nhìn thấu chưa? Thẩm đại lão bản, đây chính là bộ mặt thật của kẻ nắm 30 vạn binh mã Bắc Bình. Một kẻ quái thai, ngay cả tư cách đàn ông cũng không có. Vậy nên, thu lại ánh nhìn thanh khiết đó đi. Dù sao thì tôi cũng đã lột trần cái mạng thê thảm nhất của mình cho cậu thấy rồi. Giờ thì, cậu muốn dùng mảnh kính đó kết liễu tôi, hay là chiều chuộng tôi? Lục Trình Ngọc khoác hờ chiếc áo bành tô quân đội màu đen, an tọa trên chiếc ghế gỗ gụ, sắc mặt nhợt nhạt. Trên nền nhà là một lão quân y với mái tóc bạc phơ đang quỳ rạp, toàn thân run lẩy bẩy như cầy sấy, đến ngẩng đầu cũng chẳng dám. Thẩm Thanh Yến đứng nép mình trong bóng râm cách đó không xa, chiếc trường sam khẽ nhăn nhúm. Đại soái, mạch tượng của ngài lăn tăn như ngọc lăn trên đĩa, trơn tru mà hữu lực. Đích thị là hỉ mạch, đã hơn 1 tháng trời rồi.
Cơ địa của đại soái khác thường, mang thai này hiểm họa khôn lường. Nếu cố chấp giữ lại, e rằng sẽ đe dọa đến tính mạng đấy ạ. Xin đại soái hãy suy xét kỹ càng. Lục Trình Ngọc đăm đăm nhìn xuống vùng bụng dưới của mình. Hắn rút súng ra, chĩa thẳng vào trán lão quân y. Chuyện ngày hôm nay mà lọt ra ngoài nửa lời, ta sẽ tiến cả nhà ông xuống Hoàng Tuyền. Út! Anh chán sống rồi sao? Thẩm Thanh Yến. Đây là lần đầu tiên trong suốt 28 năm qua, tôi cảm nhận được rằng cơ thể dị dạng này cũng có thể mang một sinh linh thuần khiết. Vô cùng kinh ngạc nhìn bàn tay Lục Trình Ngọc đang ôm lấy phần bụng, kẽ run lên từng nhịp. Từ một vị thần linh cao ngạo đã nhìn thấy một linh hồn sa sút đến thảm hại và tan nát hơn chính mình. Tại chốn này bị một sự thương xót như định mệnh thay thế hoàn toàn. Các lộ quân phiệt và chính khách tề tựu đông đủ. Hắn nâng ly rượu xuyên qua dòng người, khuôn mặt lạnh tanh, tấm người lại gần. Chỉ hiếm hoi lắm mới có ánh nhìn chộp được khoảnh khắc. Mỗi khi vắng bóng người chú ý, yết hầu của Lục Trình Ngọc lại chuyển động dữ dội. Hắn đang gồng mình kìm nén cơn ốm nghén buồn nôn đến cùng cực. Kẻ thù không đội trời chung Vương Đốc Quân trên tay ly rượu mạnh chặn đứng Lục Trình Ngọc ngay chính giữa sảnh tiệc. Ha ha, Lục soái, nghe đồn dạo này ngài cáo ốm ru rú trong nhà. Tôi cứ ngỡ ngài bị cô nương nào giác kiệt sinh lực rồi chứ. Nào, ly vodka Nga thượng hạng này. Xin kính mừng những chiến công hiển hách của Lục soái. Cả hội trường bỗng chốc im phăng phắc, mọi ánh nhìn đều đổ dồn vào Lục Trình Ngọc. Hắn đăm đăm nhìn ly rượu mạnh nồng nặc, các ngón tay siết chặt đến ứa máu trong lòng bàn tay. Hắn thừa hiểu, ly rượu này một khi trôi xuống họng, vết thai phần nhiều là khó giữ. Nhưng nếu từ chối, giữa đất Bắc Bình đầy sói lang này, sẽ phơi bày sự nhu nhược, yếu hèn của mình. Thể diện của Vương Đốc Quân dĩ nhiên phải nể nang ngay lúc tay Lục Trình Ngọc sắp chạm vào ly rượu. Một bàn tay với những đốt ngón tay rõ ràng, đẹp tựa tạc tượng, bất thình lình vươn ra, bắt gọn lấy ly rượu mạnh ấy một cách dứt khoát. Thẩm Thanh Yến trong bộ trường sam màu lục bảo thanh nhã, giữa chốn tiệc tùng xa hoa lấp lánh này, trông cậu thật lạc lõng, dị biệt. Khóe môi cậu điểm một nụ cười đặc trưng, vừa xa cách lại vừa phong thái ngời ngời. Lục soái hôm nay cổ họng đang khó chịu, không kham nổi thứ rượu mạnh này đâu. Vương Đốc Quân, nếu không phiền, Thẩm mỗ xin cạn ly này thay ngài ấy. Cả khán phòng xôn xao bàn tán, ai mà chẳng tường tận. Thẩm Thanh Yến vốn là kẻ kiêu ngạo, thanh cao, nhường nào trước kia thà chết vinh còn hơn sống nhục, nay lại công khai đứng ra che chắn cho tên quân phiệt từng giam cầm mình. Ở đây chẳng phải là Thẩm đại lão bản danh tiếng lẫy lừng sao? Sao rời khỏi ánh đèn sân khấu lại cam tâm làm kẻ đỡ rượu cho Lục soái thế này? Thẩm Thanh Yến bỏ ngoài tai những lời khích bác của Vương Đốc Quân, cậu ngửa cổ dốc cạn ly vodka không sót một giọt. Cùng lúc đó, Lục Trình Ngọc chợt nhói lên một cơn đau quặn thắt ở bụng, thân hình loạng trạng trực ngã, bàn tay Thẩm Thanh Yến khuất sau tà áo dài, kịp thời vươn ra đỡ lấy thắt lưng Lục Trình Ngọc vững như bàn thạch. Đứng thẳng lên, có tôi ở đây, anh không bỏ mạng được đâu. Thẩm Thanh Yến, cậu là cái thá gì chứ? Mà cũng đòi ra mặt đỡ rượu cho Lục soái ở đây. Thẩm Thanh Yến không hề tỏ ra lép vế, lấy chính thân mình chắn ngang bảo vệ Lục Trình Ngọc không một kẽ hở, trở thành lá chắn kiên cố cho hắn. Chỉ với tư cách tôi là người của Lục Trình Ngọc, Vương Đốc Quân nếu muốn chạm vào hắn thì hãy bước qua xác Thẩm Thanh Yến tôi trước đã. Lục Trình Ngọc chưa chết, chỉ là do nỗi đau tột cùng cộng với việc mất máu quá nhiều nên đã rơi vào trạng thái sốc sâu. Hành động của Thẩm Thanh Yến thoạt nhìn rất bình tĩnh, nhưng ngay khoảnh khắc cậu nhúng chiếc khăn vào chậu nước, ngón tay Lục Trình Ngọc khẽ cựa quậy.
Thẩm Thanh Yến lập tức đông cứng người, bước phát lên, ánh mắt như đóng đinh vào hắn. Vểnh tai lên mà nghe cho rõ đây. Chỉ cần Thẩm Thanh Yến tôi còn ở đây nhất quyết không buông, thì Diêm Vương cũng đừng hòng đoạt mạng anh. Khủng hoảng ập đến. Viên phó quan cả người nhuốm máu tông cửa xông vào. Đại soái, Vương đốc quân nghe tin đại soái nguy kịch đã cấu kết với quân đồn trú ngoài thành làm phản rồi. Lực lượng tiên phong đã vây giáp ngoài phủ, mong đại soái mau chóng theo mật đạo rút lui. Trong mật thất, Lục Trình Ngọc nghe hung tin, trong đôi mắt lóe lên tia sát khí lạnh lùng. Hắn gắng gượng với cơ thể vừa mới sinh, vết thương chằng chịt vừa được khâu vá, nỗ lực gượng dậy. Vết khâu lập tức toác ra, máu tươi tuôn xối xả, nhuộm đỏ cả áo choàng lụa. Đỡ tôi dậy. Lão tử, dù có phải bỏ mạng, cũng phải bỏ mạng ngay tại sở chỉ huy lục quân. Bàn tay sạch sẽ, vương vết máu khô, ghim chặt lấy bàn tay đang lăm lăm súng của Lục Trình Ngọc. Thẩm Thanh Yến đứng từ trên cao nhìn hắn, đôi mắt ấy từng chất chứa muôn vàn cung bậc trên sân khấu, đưa tình lúng liếng. Giờ đây sắc lạnh như đao. Anh ra ngoài lúc này là tự nộp mạng. Tôi là thủ lĩnh của phương Bắc. Tôi không cho phép mình hèn nhát núp sau lưng cậu. Anh nhầm rồi. Kể từ thời khắc anh phó thác mạng sống cho tôi đêm qua, anh đã là người của Thẩm Thanh Yến tôi. Cánh cổng lục phủ hôm nay sẽ do tôi trấn giữ. Một tiếng súng nổ chát chúa. Viên chỉ huy quân phiến loạn, phiến đá cẩm thạch dưới chân hắn bị đạn bắn vỡ nát, mảnh vụn văng tung tóe. Đám quân phản loạn kinh hồn bạt vía, đồng loạt ngước lên nhìn. Vóc dáng cậu vốn thanh mảnh, phong thái thoát tục. Lúc này đây, tà áo xanh lấm vết máu khoác ngoài chiếc áo quân đội dày cộm, lại toát lên một luồng khí chất uy dũng ma mị, còn lấn át cả uy nghiêm của Lục Trình Ngọc. Kẻ nào to gan bước thêm nửa bước, giết không tha. Thẩm ông chủ, một kẻ sướng ca như cậu, đừng nhúng mũi vào vũng lầy này. Lục Trình Ngọc đã hết thời rồi. Cậu mau cút sang một bên. Đã hết thời rồi sao? Chỉ dựa vào dăm ba tên nhãi nhép các người cũng đòi định đoạt chuyện của Lục soái sao? Thấy ân tín cũng như thấy đích thân đại soái. Sinh mạng của Lục Trình Ngọc do tôi nắm giữ, quyền lực của anh ấy tôi cũng đã tiếp quản. Cánh cổng này hôm nay, trừ phi tôi vong mạng, bằng không cấm tuyệt đối kẻ nào bước qua. Thẩm Thanh Yến kiên định tiến lên một bước. Cậu chẳng hề chớp mắt lấy một cái. Cái phong thái điên rồ mà vẫn điềm nhiên như không ấy, đã hoàn toàn đánh sập bức tường tâm lý của đám quân phản loạn. Ánh dương mơn trớn xuyên qua kẽ rèm, hiền hòa hắt vào phòng. Hắn cúi đầu, gương mặt ánh lên vẻ dịu hiền và thư thái chưa từng có. Đôi bàn tay thon dài đang vụng về nhưng rón rén, vui đùa cùng đứa trẻ sơ sinh trong nôi. Thẩm Thanh Yến bưng chén chè hạt sen ấm nóng, bước vào, vừa nghe phó quan nói, chủ sự Quảng Hạc Lâu lại sang mời cậu tái xuất. Ước từ rồi. Sao vậy? Chẳng phải sân khấu là sinh mệnh của cậu sao? Không cần phải vì tôi. Lục soái tự đề cao bản thân quá rồi đấy. Ngỡ rằng tôi làm thế là vì anh chắc. Tôi chỉ ngộ ra rằng bản vỡ tuồng trên thế gian này, dù hay đến đâu, cũng chẳng thể sánh bằng sinh mạng của anh. Giúp tôi diễn một khúc cao trào viên mãn nhất.